các bạn đã dành thời gian quay lại với channel của Nam Vlog nha. Mấy tuần này Nam mất tích tại vì cái chân Nam bị thương á, đá số sao không bị chày, cái nó bị nhiễm trùng, cái phải đi khám bệnh rồi các kiểu, rồi bữa nay mới làm clip các bạn xem được, các bạn thông cảm nha. Thì ngày hôm nay Nam quay lại đây với con xe Winner mà Nam thấy là độ nhiều nhất từ trước tới giờ luôn, nhiều về đồ chơi và nhiều về cái giá thành nữa, kinh khủng lắm. Ngay bây giờ mình cùng soi con xe này nha các bạn. Thì để hỗ trợ cho Na thì đây có bạn Trí. Dạ chào các bạn. Trí sẽ hỗ trợ cho Na review chi tiết mấy món đồ chơi đó là gì, tên gì, giá như thế nào, tại Na đâu biết đâu. Rồi giờ mình bắt đầu tổng quan trước đi ha. Mình ôm eo mình làm trước ha. Mình bắt đầu từ cái dàn áo đi. Dàn áo. Cái dàn áo con xe này đã được sơn cái màu xám xi măng. Màu xám xi măng hả? Cái màu hiện tại là bây giờ nó đang hot trend như bây giờ luôn á. Ồ, màu này đang hot hả? Màu này đang hot mà. Thiệt không? Vậy anh sơn R15 giống vậy mà người ta chơi xấu coi chừng đó nha. R15 lên tem này đẹp luôn. Vậy hả? Con xe này nó mới vừa up lên hai con heo dầu. Hai con heo. Đi 2 đĩa. Đi 2 đĩa hai bên. Đi 2 đĩa hai bên. Ôi anh thấy đây có heo dầu Rambo nè. Đúng rồi. Đây là con heo dầu Rambo của Moto 3. Moto 3 hả? Vậy Moto 1 với Moto 2 nữa hả? Ồ, là nó có bao nhiêu cái mô tô? Đó là cái giải đua á. Thì cái con heo này là Rambo Monoblock B4, được sử dụng trong mấy cái giải đua Moto 3 á. Thì con heo dầu này thường người ta sử dụng trong những cái xe mà ví dụ như của Ducati nè, BMW S1000RR á. Ồ, là con heo này hả? Nó có nhiều loại lắm. M5, M50 nè, rồi Monoblock B4 nè. Thì cái con heo này, tại vì mình đi cái con heo này nhìn nó gọn cái xe hơn, nhìn nó nhỏ hơn. Ồ, nhưng mà con heo này nó giá cao không? Giá con này là 40 triệu một con. Cái gì chứ, con heo này là 40 triệu hả? Đúng rồi, 40 triệu một con. Trời ơi, nó hơn con heo nái trong xóm mình nuôi luôn á. Con heo nuôi cả chồng đời nó lên bán không được giá tiền này nữa. Tại vì con heo này cái piston ở trong á, nó làm bằng cái titan, nó chịu nhiệt lên tới 900 cái độ C lận, và bóp của nó êm hơn. Đó thì nó mới có cái giá thành nó cao như vậy. Khi xe mình chạy tốc độ cao, đĩa quay nhanh, bóp lại thì sinh ra nhiệt, mà cái đó thì nó chịu nhiệt tốt. Đúng rồi, nó chịu nhiệt cao hơn bình thường một xíu. Là con heo này không là 40. Đúng rồi. Anh thấy có đây có cái bát nữa nè. Làm thêm cái bát nữa là hết triệu mấy, 2 triệu nữa. Cái bát này bằng gì mắc vậy? Cái bát này là mình ta chạy cái CNC nguyên khối á. CNC hả? CNC lại thì nó bắt vừa với cái này. Hàng gì? Ồ, vậy là hai con heo hai bên là 80 triệu. Độ hai con Winner vô cái bánh xe này. Chạy không nghe nặng hả? Nó hơi nặng một xíu. Hơi nặng. Rồi đây có sợi dây gì nữa nè? Đây là cái sợi dây dầu bấm á. 1 triệu 9. Một là một sợi á. Cho anh hỏi nhẹ, cái đĩa này đĩa gì nữa? Cái đĩa này là đĩa của Rambo luôn. Đĩa của Rambo luôn hả? Là 4,5 triệu một đĩa. Mà nhìn nó hiền quá em ha, nó không có thiết kế khuyết vô khuyết ra cho thể thao ha. Nó hiền ha. Là nó vậy luôn á, nhìn nó như zin vậy. Như anh thấy nè, để mà gắn được thêm cái đĩa bên đây nữa là mình phải mua một cái cây phuộc mới nữa. Cái cây phuộc bên phải xong mình về mình xoay ra. Vậy giờ hiện tại giờ mình dư 2 cây phuộc ở nhà. Đúng rồi, tại người ta đâu bán một cây hả? Mua một cặp về. Mua một cặp và lấy một cây thôi. Đúng rồi, một cây mà để có 2 cái này để mình gắn cái đĩa. Đúng rồi, thì mình phải làm lại cái bát này. Cái bát này nó khác với lại cái bát bên kia nha. Cho nên là cái con heo dầu trong này á, nó thụt hơn. Nó thụt vô, còn con heo bên này á, thì nó bị lòi ra ngoài. Tại vì con heo này là con heo zin nè. Bên này là mình đã chế lại rồi. Bên heo sữa, heo nái. Anh thấy nội cái bánh này không là tiền rồi đó. Đúng rồi. Giờ anh chậm vô su cái bánh này thôi đúng không? Su hang heo thôi. Su hang heo thôi chứ tại vì cái cặp mâm này là 3,2 triệu. Mình mua một cặp về mình lấy một cái hàng trước thôi, còn cái hàng sau để ở nhà. Mâm này tên gì em? Cái mâm này là mâm Racing Boy 8 cây. Cái này mâm là cái bản nhỏ. Racing Boy 8 cây, giá là 3,2 triệu. 3,2 triệu một cặp. Rồi cái này dán đẹp chưa? Này dán carbon. Dán carbon ha. Dán carbon. Chứ nói chơi cái này là cái ốp carbon thiệt á. Đây là ốp carbon fiber. Là nó rơi vào tầm 1,8 triệu là luôn ở trong mình vẽ luôn. Cái này là vẽ nha. Em cho anh hỏi nè. Anh thường là anh thấy những cái chi tiết carbon ở trên chiếc những phân khối lớn người ta order nước ngoài về. Còn đối với chiếc Winner thì ở đâu ra có sẵn à? Mình đem đi mình ốp lại, mình ốp bằng cái chất liệu carbon lên á. Là mình lấy cái dè zin đi. Đúng rồi, mình lấy cái dè. Mình kêu nó ịn cái carbon lên. Đúng rồi, ịn lên. Có cái dịch vụ đó nữa hả ta? Có nhúng carbon rồi, có sơn rồi, có ốp carbon nữa. Rồi cái đèn xi nhan. Gắn ở đây cũng lạ ha, lần đầu tiên anh thấy đèn xi nhan gắn vị trí này. Này là cái đèn. Quên, đèn chở sáng. Đèn chở sáng. Nhưng mà anh thấy gắn ở đây cái tốn thêm cái bát này nữa nè. Đúng rồi. Cái bát này chắc cũng bằng CNC luôn hả? Đúng. Là tốn tiền nữa nè. Tốn tiền. Không khéo cái bát này bằng cái tiền của cái đèn chở sáng này ạ. Đúng rồi. Tại vì
Thường anh em gắn cái đèn tuôn là anh em gắn ở đây. Nhưng mà ở đây thì gắn cái camera hành trình này. Camera hành trình. Là cái này hả? Gắn camera hành trình này cho nên là mình đổi, mình gắn xuống đây. Camera gì bằng ngón tay cái anh vậy? Có quay được không? Hay gắn cho đẹp thôi? Quay được. Cái này chỉ cần mình mở máy lên xong rồi mình mở đèn lên là camera nó tự quay. Cái này nó làm anh liên tưởng trong cho mấy chiếc xe hơi á, nó quay đầy cái xong nó lưu vô thẻ xong tự xóa cái cũ đi lưu mới. Đúng rồi, cái này nó cũng y xì vậy đó. Nó cứ đầy là nó xóa. Ồ ngộ, lần đầu tiên anh thấy luôn á nha. Cái cục này bao nhiêu tiền? Cục này không biết nữa, chưa báo giá cục này. Cục này không biết nhớ tiền hả? Cục này không biết đâu, nhưng mà em nghĩ là cũng tầm mấy triệu á. Mấy triệu hả? Mấy triệu à. Cái này gắn cái R15 chắc đẹp lắm ta. Anh có mang đồ không lên rã luôn? Rã này ra hả? Không, cái gì xu, dùng tay xu cũng được. Hình như anh thấy cái đồng hồ này còn là đồng hồ zin phải không? Cái này là zin hết. Ê, anh vừa nãy ra ý tưởng nè, không mấy mình giờ mình mua con Win X về mình tháo mình lấy cái đồng hồ gắn vào đây thôi. Xong cái xác đưa cho anh về anh độ. Anh khỏi cần đồng hồ. Là ngon luôn. Ôi, cái đầu đèn con này nó vẫn giữ là nguyên zin hết, mình chỉ lên cái mão MX King thôi. Cái mão này là giống cái mão MX King của Accenture á. Cái chắn gió này hả? Đúng rồi. Cái này anh nghĩ nó không có chức năng chắn gió đâu ha. Gắn cho kiển là đẹp. Nó nhô lên có chút xíu à. Chút xíu. Ý là nhìn từ cái phía trước nhìn tới nhìn con xe mình đẹp thôi. Ok. Rồi bên đây anh thấy có cảm giác nó tiền bên đây nè. Đây anh bóp thử coi nha. Để coi bóp bằng mấy ngón. Bóp ngón thôi. Bóp anh thường 2 ngón quen rồi. Của anh nó rộng á nên bóp bằng 2 ngón. 2 ngón thôi. Đi chuyên gia đi thục. Đây. Một ngón cũng được tại nó nhẹ mà. Nó nhẹ. Wow. Ồ em, cho anh hỏi nè, anh bóp cảm giác nó nhẹ vậy là do bản chất xe nó vậy hay là do thay cái này vô nó vậy? Do thay cái này á. Thay này vô là nó nhẹ hả? Do cái piston của cái con heo, do cái piston của cái này nè, của cái Rambo này nè, là nó cho mình cái lực thắng nó êm hơn. Tay thắng Rambo. Nó mã là gì em? RCS có Sakota 19. Sao em biết được? Hả? Nó có chữ trên đây đâu? Thế mình nhìn mình biết mà. Anh thấy có số 18 20 này là cái gì? Cái này chắc cái vậy là lấy cái giữa đúng không? Là 18 20 là mình lấy 19. Hình như cái này là cái năm mình mua 2018. Ngộ vậy. Cái này bao nhiêu tiền ta? Cái này là 8,5 triệu. 8,5 triệu hả? 8,5 triệu. Là mua về gắn vô thôi chứ không có chế gì hết. Mình chỉ có mình khoét cái bát chút xíu này thôi. Vậy hả? Nhẹ ghê á. Êm. Nhẹ ghê. Khi mà gắn cái này vô là mình tải được 2 con heo luôn nha. Chứ không phải là có nhiều người gắn heo vô kiển thôi, nhưng mà mình bóp là bóp 2 heo nó hoạt động bình thường. Bóp thắng cái 2 con heo hoạt động là bóp luôn, là móc đít luôn á. Từ nãy giờ anh không hỏi là mình gắn cái việc gắn 2 đĩa 2 heo vậy vô, cái việc thắng lại nó có thay đổi không? Thay nó cũng hơi êm xíu, tới nhẹ mình đi mình bóp như này nhấp vậy nè, cái lực thắng của mình nó tốt hơn. Vậy cho anh hỏi cái việc thay hai cái này nó khi thắng gấp nó có hiệu quả bằng cái độ cái gì? Cái ABS nè hả? Cái ABS. Tự nhiên cái ABS là nó sẽ tốt hơn cái này rồi, nhưng mà cái này là chủ yếu là kiển. Vậy kêu ảnh độ ABS chạy cho an toàn. Sắp độ rồi đó. Sắp độ hả? Đúng. Thôi đừng nói anh gợi ý nha, anh tốn tiền anh trách anh nữa. Rồi bên đây có cái cùm nữa nè. Domino. Cùm tăng Domino. Cái này chắc khoảng 2 triệu mấy ha, anh nhớ vậy á. 2,8 triệu. 2 triệu mấy? 2 triệu ga. Vậy hả? Còn bên đây nữa nè, cái tay côn nữa nè. Tay côn là tay côn CRG. Cá nhân anh cảm thấy á, cái côn tay này có vẻ hơi cứng và nặng hơn chút xíu so với côn xe zin á. Đúng rồi, tại vì cái này nó đã độ cái nồi UMA rồi. Đời UMA 5 lò xo hả? 5 lò xo. Hàng gì nó nặng hơn ha? Như này là khi mà gắn cái cùm này vô á, này nó nhẹ hơn bớt rồi đó, chứ gắn cái cùm zin vô thì nó mỏi tay lắm. Ủa vậy cái nồi xe này rất là bắt à? Đúng rồi, nó cứng, nó bắt hơn. Bự con như em chạy chứ nhỏ leo lên nó bay đầu á. Rồi ơi, gì đây? Trợ lực Magic. Trợ lực. Tại vì như đã nói là cái con xe này hay đi tour chung với lại club á, một năm lúc em tổ chức 2-3 cái tour để đi xa chơi á, thì gắn cái trợ lực khi mà mình chạy ở tốc độ cao á, thì cái xe mình đập hơn. Rồi ok, cái vụ này anh biết. Và cái Matrix này chắc khoảng 8 triệu mấy ha? 8 triệu mấy, 9 triệu gì? 9,8 triệu. 9,8 triệu hả? 9,8 triệu, tuy nó màu vàng, cái này nó dài hơn. Còn anh thấy gì ở đây quá trời đồng hồ gì em? Đây là full cái dàn đồng hồ của iRacer. Thì cái con xe này đã lên cái ECU của iRacer Mini Plus 2 á. Rồi, cái con đó 8 triệu. 8 triệu. 8 triệu. 8 triệu với lại bát luôn là 8,5 triệu. Vậy cái đồng hồ này nó có tác dụng gì? Mình chỉnh ECU. Vậy mình khỏi cần ra tiệm mình canh dyno gì luôn hả?
Mình tự chỉnh tay trên đây bằng luôn. tay được, mình chỉnh bằng tay được. Nhưng mà mình phải có kiến thức chứ. Đúng rồi. Nếu mà mình chỉ chỉnh tùm lum la chỉnh tầm bậy xe nó hư luôn. Thôi vậy nó tiện ha, mình chủ động được cái việc đó ha. Đúng rồi. Nhìn anh dân chơi anh đón cái đồng hồ dưới này nè, không trượt luôn nè. Đồng hồ này là đồng hồ cái kiểu như giống đồng hồ Casio để coi giờ đúng không? Giống cái đồng hồ mấy ông thầy thể dục á. Cái này là coi giờ để chạy tới nhà ghệ cho kịp giờ nè. Đúng rồi. Vợ kêu ba má vắng nhà là coi đồng hồ cái bắn liền à. Phải là cái đồng hồ này đồng hồ DC1, cái đồng hồ mà để đo được cái lượng khí thải của cái ống bô của mình á, thì mình chỉnh ở đây. Đo khí thải chi? Đo cái khí thải giống như là cái cảm biến oxy á, mình đo coi cái khí thải mình nó thải ra ngoài như thế nào á. Để thân thiện với môi trường hay không hả? Đúng rồi. Ủa gì nghe lành mạnh vậy? Lành mạnh lắm á. Ơi. Lên nhìn đẹp lắm. Che cái nhông trước. Đúng rồi. Cái này là cái này Jason á. Cái này bằng mũ, bằng CNC. Nguyên khối luôn, cứng nhắc à. Thì anh không hiểu CNC là nhôm nó CNC nên nó mắc. Anh cứ nghe CNC là anh thấy có nhiều tiền rồi đó. Nghe CNC là mắc. Tại vì cái này là mình phải có nguyên một cái bản vẽ. Mình vẽ lên xong mình đem ra tiệm nó cho nó CNC nguyên một cái cục vậy nè, nó CNC ra cái này. Nó dùng máy nó cắt theo bản vẽ của mình. Cái này bao nhiêu? 2,5 triệu. 2,5 triệu ha. Cái Jason thôi là 2,5 triệu. Ơi, cái kiểu như vậy nè nhìn nó hay ha. Nếu mình đi sơn màu cái kiểu nó nhìn nó đẹp, với lại mình biết được khi nào nó dơ nó sạch mình gỡ ra mình vệ sinh. Đúng rồi. Ha, có lý ha. Cái này thì cũng ít có người bán lắm. Thường thường này là mình tự mình mua về rồi mình làm thôi. Cái này là kiểu như là hàng độc á. Tí coi chừng mất á. Tí coi chừng mất á. Mất là em khoe là lát nữa mất em chịu trách nhiệm nha. Rồi cái này chống đổ nè. Chống đổ này có mấy trăm ngàn à. Cái này chống đổ nè, cái này anh nghĩ là nhiều tiền nè. Anh dân chơi anh biết cái này rồi. Phuộc nitron của Anh. Đúng rồi, đến từ Anh Quốc á. Đến từ Anh Quốc. Anh Quốc hay nước Anh? Nước Anh á. Đó, tưởng cái Anh tên Quốc. Cái phuộc nitron này là hình như là 20 mấy củ á, 1.000 đô. Lúc mà mua cái này là 21 triệu 600 ngàn. 21 triệu 600 ngàn. Đúng rồi. Thì này là cái form của Winner Sonic đó, mua gắn vô luôn. Anh thấy cái phuộc Olin nó đã tốt và nó đã mắc lắm rồi, mà cái phuộc nitron này nó còn mắc hơn nữa. Đúng rồi. Bữa nào em với gợi em lên nhúng test thử coi cái phuộc này có tốt không? Test là sụp luôn. Vậy em nhúng cái này mà đi 2-3 người á thì mình chỉnh cho nó nặng lên, nó không bị xì dầu. Chỉnh cho nặng hơn. Đi mình á thì mình xả ra. Nó có nút tăng giảm cái lượng dầu mà, đúng không? Thì cái này là từ cái bình dầu cho đến nguyên cái cây phuộc luôn là bằng titan đó. Cho nên nó mới có giá mắc vậy. Thì dĩ nhiên rồi, phải có lý do chứ đúng không? Em với gợi em mà lên nhúng mà nó không sao chứng tỏ nó tốt. Nhưng mà anh nghĩ chắc chắn nó hư rồi. Sập luôn. Ủa, từ nãy giờ anh có hình như là cái mâm trước với mâm sau nó không giống nhau nè. Đúng rồi. Cái mâm sau này là cái mâm CNC của Racing Boy. Cũng bằng giá mâm trước là 4 triệu mấy phải không? Đâu, cái này giá đến thời điểm hiện tại mà là 25 triệu á, là một cặp á. Thì mình gắn cái này thôi, còn cái phía trước mình để ở nhà. Một cặp mâm này là 25 triệu. 25. Nó làm bằng vàng 18 hả? Chứ sao mắc dữ vậy? Nó làm bằng cái gì mà mắc vậy? Nó là CNC nguyên khối luôn á. Là nó cứng lắm. Đúng rồi, cái này là cái mâm anh cứ search lên mạng là mâm Racing Boy CNC. Là nó sẽ ra cái mâm này. Một cặp mâm không là bằng nửa con xe Winner rồi. Đúng rồi. Con xe này chắc có tầm 6-7 chiếc Winner. Vậy giờ có cặp mâm này rồi gắn có còn cái để ở nhà. Con đáy để ở nhà. Còn xài không? Còn chứ, xin nữa đúng không? Xin nữa. Không, em nói em coi thường anh rồi, anh không có xin, anh hỏi thăm thôi. Vậy là vẫn để ở nhà đúng không? Còn để ở nhà. Có số điện thoại rồi đúng không? Có số rồi. Có gì gọi em. Cho gắn G15. Đây là cái đĩa, này có mấy ốc nè, đây là cái đĩa Thanos. Thanos giống cái thằng trong Adventure. Đúng rồi, đĩa này đĩa vô cực á. Đĩa tải vô cực. Là do mấy cái viên đá này khác nhau. Nói cho vui thôi, đây là cái dĩa Anos. Thì nó có thêm mấy con ốc này nữa nè. Anh thấy cái dĩa này là chú của thằng Thanos, thằng Thanos có 5 viên, cái này 6 viên lần nè. 6-7 viên. 6 viên luôn. Cái này mà nó nắm lại một cái chứ đi cả hành tinh luôn chứ không phải 50 đâu. Quá trời ốc. Full mà. Đúng không? Full ốc, full trong này luôn nè. Full hết luôn á. Và thấy có một cái là anh em mình á là ai cũng đi cái đuôi zin á. Đúng rồi, đi đuôi zin nó đẹp hơn. Sao không vuốt đuôi lên cho nó ngầu? Thôi. Sợ sình văng đầu phải không? Giờ mùa mưa mà. Rồi con heo bên đây sao cho nó chỏng xuống dưới em? Em thích kiểu dưới. Heo này là mình đem mình quay ngược. Hồi trước á, là đi cái con heo Rambo HRC, nó có chút xíu thì con đó là giá 39 triệu. Giờ mình đổi qua con này nó rẻ hơn.
có 2,5 triệu à. Ồ vậy cái con kia đâu rồi? Con kia bán để gắn cái con trước rồi. Anh tưởng không xài để ở nhà nữa. Ồ mà cái việc mà cho con này nằm ở dưới đây khác gì cho nằm ở trên? Hai cái trên dưới gì nó cũng vậy nhưng mà gắn ở dưới đẹp hơn, nó dễ hư hơn nữa. Để dưới sình dễ văng lên dễ hư hơn. Đúng rồi. Rồi có lý do thay khác. Đúng rồi, có lý do mình thấy. Có lý nha. Rồi cái bô nữa nè, bô leo hả? Leo bạc. Leo bạc. Cái tem này là tem zin theo bô hay là em dán thêm? Không, tem zin theo bô luôn á. Nên cái lon này là cái lon zin á, giá là 4 triệu. 4 triệu. Cộng thêm cái cổ STB nữa, cổ titan, full titan. Cổ STB full titan, nó kho sẵn cho em vậy luôn hả? Không, mình chạy là nó lên màu, chạy nóng là lên màu à. Vậy ngay chỗ mấy cái mối hàng này lúc mới mua nó màu gì? Màu này luôn nè. Màu vậy sẵn đúng không? Còn những cái khúc này là chạy nó lên màu. Chạy nó lên màu. Thôi giờ mở cho anh nghe vô này thử coi sao. Nghe hồi hộp lắm nha, cái này là dạng hơi phản lực đó. Xe này là xe zin á chứ không phải là xe độ đâu. Xe zin lê eco và làm lại nồi. Đúng rồi, nồi thì nó giúp cho mình chạy xe tốc hơn thôi, chứ không liên quan gì tới hơi hám hết. Nhưng mà cái cục ECU này nó nghĩa là nó giữ mình chỉnh được cho nên là cái lực của mình ra nghe nó khác. Nghe nó mạnh kìa. Nghe cái hồi nó em nè nhẹ nhẹ đi, nhẹ thôi nha. Cho nạt miếng nha. Cá nhân anh đánh giá nếu mà xe này chạy ở tầm 50-60 nghe nó trầm ấm bình thường đâu có gì đâu. Còn nếu mà đề 3 thì hơi rác một chút. rác lắm. Mà nếu mà vô một cục ECU và canh chỉnh nhẹ nhẹ mà cho ra hơi vậy nghe cũng hơi là lạ ha. Có bùa gì khác không? Không có bùa thì không, xe này không bùa. Thiệt hả? Tại vì canh đúng chỗ là nó sẽ khác. Vậy hả? Từ nãy giờ Na không để ý. Mới được khoe xong bản số của bạn 83456. Theo kiến thức của Na nha, 8 là phát nè, 3456 là bạn bè nể sợ. Phải không? Thấy chưa hết là thấy anh sợ rồi á. Xe độ nhiều tiền quá. Cái biển số này là mình mua nguyên xe luôn á. Chứ không phải là bóc biển số nha. Mua lại nguyên một cái con xe cộng với biển số luôn. Có nghĩa là con xe này là của một người chủ khác rồi. Và mua lại rồi. 60 triệu. Lúc mua lại là bạn bè nể sợ chưa? 2 giờ mới nể sợ. Lúc mua là biển số là thấy hơi sợ rồi. Hơi sợ đúng không? Giờ sợ lắm luôn rồi. Là nó quá sợ. Gỡ ra mới thấy trong đây cũng trang bị nhiều thứ quá ha. Nói là full, ốc titan là full, giống vậy mới gọi là full. Mấy chi tiết nhỏ mình. Vậy là giờ không có con ốc nào trên xe này không phải titan? Không có chứ, mấy con trong cục máy á. Dĩ nhiên rồi. Trang bị luôn bên trong đó là anh lạnh luôn á. Đó, này có mấy ốc titan nữa nè. Đâu? Con titan dục trong này nè. Là con ốc này dư hả? Ốc dư. Nè, ốc titan màu xanh. Để anh mượn coi. Đúng rồi, titan nè. Đúng rồi. Nhưng mà anh không lấy đâu nha. Đừng có ép anh á. Anh không lấy đâu. Đó, mấy ốc titan với lại cái nắp bình xăng. Cái nắp này là CNC luôn, xong rồi in tên lên. Đây là chủ xe là Tàn Đổ. Cái nắp bình xăng này bình thường mình chạy đâu ai thấy đâu, chủ yếu khoe với mấy thằng đổ xăng đúng không? Đúng rồi. Khe mấy thằng đổ xăng đúng không? Nhìn đẹp, cái cục này là cục zin mà. Mình ốp lên thôi. Có số điện thoại sẵn luôn cho mấy thằng đổ xăng thấy nhớ đúng không? Lâu lâu cũng gọi điện cho anh nói đổ xăng nữa, quay này đổ ủng hộ em. Nó biết We Can Win luôn, in tên này luôn. Có số điện thoại nữa chứ. Có gì là bị rớt hay gì ta lụm ta gọi điện ta trả. Lần đầu tiên thấy luôn. Lạ. Cái nắp này bao nhiêu tiền ta? Nắp này không biết giá. Không biết hả? Thì tổng quan con xe này độ đến thời điểm hiện tại thì chắc cỡ 200-300 á. 200-300 triệu. 200-300 nó chênh lệch nhau 100 triệu lận. Anh đoán thử nha. Chắc khoảng hơn 200 chút xíu. Gần 300 á. Gần 300 hả? Vậy là gần độ 5 chiếc Winner lên một chiếc Winner. Đúng rồi. Lần đầu tiên anh thấy xe độ nhiều vậy luôn. Thậm chí nó độ còn nhiều hơn một số chiếc phân khối lớn nữa. Và có thể nói đây là lần đầu tiên Na được tận mắt sờ vô. Tận mắt nhìn thấy và được sờ vô con xe mà được độ nhiều như vậy luôn. Độ nhiều đồ chơi và giá trị đồ chơi khủng như vậy. Và đây, chủ nhân của con xe này đây mới ngủ dậy luôn. Đây là anh Tàn Đổ. Chào mọi người. Chém gió lâu quá.
ngủ luôn, ngủ rồi mới thức dậy luôn. Được cái nhà ở Bình Dương chung na lát chạy xe về luôn, đát đổi xe chạy về cho biết. Ok. Thì thật sự mình thấy con xe này mình nể bạn thiệt á, mà để hoàn thành con xe này là bạn mất bao nhiêu thời gian? Thời gian thì chắc không thể nào mà kể được rồi, tại vì nó trải qua nhiều version lắm rồi. Cái này là version dạng như là tạm cuối cùng của mình nè. Tạm cuối cùng hả? Đúng rồi, là sắp tới sẽ chắc chắn là sẽ còn up một cái version mới nữa. Mình đang thiết kế cho nó một cái version mới độc lạ hơn nữa, để có thể là dạng như là cạnh tranh với Winner X hiện tại luôn. Nhưng mà bạn có suy nghĩ như thế nào khi bạn độ một con xe Winner với giá khoảng 4-50 triệu mà với số tiền khoảng lên đến hơn 200 triệu vậy? Bạn suy nghĩ sao? Thì nói chung là đam mê thôi, với lại tâm huyết của mình nữa. Đây cũng là con xe Taycan đầu tiên mà mình sử dụng luôn. Lúc mình mới mua về là mình chưa biết chạy Taycan luôn. Ồ, vậy là con này con đầu tiên bạn chạy luôn á? Đúng rồi, đầu tiên của Taycan là mình sử dụng luôn á, nên mình rất là tâm huyết và nói chung là dồn hết tất cả cái mối tình đầu luôn á. Dạ đúng rồi. Lúc nào nó cũng sâu nặng là vậy với bạn. Từ nãy giờ mình được mối tình đầu của bạn hơi nhiều. Rồi trên rồi dưới rồi tùm lum hết. Ok, xe bạn đẹp lắm. Thì theo mình biết đó là bữa nay anh em ở đây hình như cũng chưa đông đủ đúng không? Dạ đúng rồi. Nhóm của mình á, Weekend Win. Đúng rồi, nhóm của mình thì hiện tại tầm 40 thành viên thôi. 40 thành viên hả? Đông rồi đó. Chỉ 40 thành viên là cốt cán á, đó, chứ không có tuyển thêm người nữa. Là anh em mà có thể vô nhóm có thể gặp nhau, giao lưu nhau thường xuyên đúng không? Chứ không phải vô vì hình thức đúng không? Dạ, đúng rồi. Cái kiểu như vậy phải không? Giao lưu, giúp đỡ nhau trong cuộc sống hàng ngày luôn. Đó, anh em có thể là ngoài việc xe còn nhiều vấn đề khác nữa. Đúng rồi, không phải riêng về chơi xe riêng, chơi xe không thôi, không phải là giúp mình là như là sinh hoạt cũng như là một cái gia đình vậy. Mình sinh hoạt cùng nhau. Dạ đúng rồi. Tập đi. Bạn là trưởng nhóm. Dạ đúng rồi, em là leader. Đi thục. Em anh em tập tạ này là gì trong nhóm? Này là giống như là dạng như bên truyền thông á. Đó là bên quảng bá hình ảnh của lớp rồi. Này làm hình ảnh được. Đúng rồi. Còn bạn này. Này là admin của Bet. Đúng rồi, của chung với lại lớp luôn. Vậy hả? Ồ, vậy mình thấy lớp bạn có tổ chức có nhiều bộ phận này bộ phận kia. Dạ, đúng như rồi, vậy thì mọi hoạt động nó sẽ thống nhất hơn. Dạ đúng rồi. Rồi ok. Thì bữa nay rất cảm ơn bạn ha. Dạ, cảm ơn tất cả mọi người là đã tạo điều kiện cho mình được ra con xe này. Có gì đâu. Và rồi cuối cùng đó là chúc nhóm của mình á luôn luôn đoàn kết, vui vẻ và ngày càng phát triển. Mong là lần sau mình gặp lại nhóm có thể là 3, 4, 5, 6, 700 thành viên gì đó. Nhất định luôn. Cảm ơn anh. Cuối cùng là rất là cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi cái video này của Na. Chúc các bạn có một buổi tối thật là vui vẻ. Bye bye. Mọi người có